Xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại kênh của mình. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn máy hàn thương hiệu Negi mà mình mới mua trên Lazada với giá 1 triệu. Ký hiệu của máy hàn là LG 150 VRDD. Bây giờ mình sẽ quay từng chi tiết cho mọi người xem nhé. Đây là dây nguồn của máy hàn nha mọi người, để cắm vô nguồn điện của mình để xài nhé. Còn đây ấy, là công tắc nguồn của máy hàn. On là mở, off là tắt. Đây, máy hàn nó có một cái quẹt gió ở đằng sau nha mọi người, để quẹt cho nó khỏi bị nóng máy. Mặt trước của nó gồm có 4 chi tiết nha mọi người. Đây là nút điều chỉnh cường độ dòng điện nha mọi người. Trên máy nó có ghi 10 mức độ từ 1 đến 10 để ta dễ dàng điều chỉnh dòng điện cho phù hợp với vật liệu hàn. Hai nút âm dương trên máy dùng để nối dây mát và kìm hàn vào nha mọi người. Đầu âm thì mình nối dây mát, còn đầu dương ấy thì mình nối kìm hàn nha mọi người. Đi cùng với máy hàn có một bộ dây mát và dây hàn. Ngoài ra còn có một cây búa gõ xỉ và một bàn chải sắt và một mặt nạ hàn. Đây là dây mát. Cái kẹp này dùng để kẹp vô vật liệu hàn nha mọi người. Bây giờ mình sẽ đo thử xem cái dây mát này có chiều dài là bao nhiêu nha mọi người. Hiện tại thì mình đã gấp đôi lại để cho nó dễ đo. Đây, mình đã đo được chiều dài của dây khoảng 60. Thì tính ra dây mát có chiều dài 1,2 m nha mọi người. Còn đây là dây kìm hàn nha mọi người. Đầu này dùng để kẹp que hàn để hàn rất là chắc nha mọi người. Bây giờ mình sẽ đo thử xem dây hàn nó có chiều dài bao nhiêu nha mọi người. Giờ mình sẽ đo thử viên gạch xem bao nhiêu. Đây, viên gạch có độ dài là 40. 2 3 4 gần 5. Vậy là khoảng 1,9 m nha mọi người. Dây hàn có chiều dài ở tầm 1,9 m. Bây giờ mình sẽ gắn dây kìm hàn vô máy nha mọi người. Nó có một cái khớp nhỏ trên đầu đó mọi người. Mình chỉ cần gắn đúng khớp và xoáy nhẹ một vòng là được nha mọi người. Còn phần dây mát thì mình sẽ gắn vô cực âm. Sau khi gắn xong thì mình sẽ nối dây nguồn vô ổ cắm. Sau khi đã cắm dây nguồn thì bây giờ mình sẽ bật công tắc đằng sau của máy nha mọi người, để cho máy hoạt động. Rồi mình đã mở, máy đã hoạt động.
Đây là chế độ hàn VRD. Mình muốn hàn theo chế độ đó thì mình bật on, còn không muốn thì mình bật off nha mọi người. Đây mình vặn hết cớ luôn thì dòng điện nó chỉ số là 116, 117. Và chế độ VRD mình bật on nha mọi người. Bây giờ mình sẽ bắt đầu đính phôi và hàn thử nha mọi người. Bây giờ mình sẽ đính một mặt trước nha mọi người. Sau khi đính mặt trước xong ta lật lại, đính luôn mặt sau nha mọi người. Để hàn cho nó khỏi bị co bóp. Máy này mồi nó hơi khó nha mọi người. Đây mình đã đính xong hai mặt rồi nha mọi người. Bây giờ mình sẽ bắt đầu hàn thử. Xem máy hàn này hàn nó có ok không nha mọi người. Đây mình đã hàn xong một mặt. Mọi người có thấy không? Xỉ hàn tự bung luôn nha mọi người. Chỉ cần gõ nhẹ sơ qua thôi là xỉ nó bung ra liền. Đó, mọi người thấy chưa? Bây giờ thì mình sẽ hàn luôn mặt bên đây luôn nha mọi người. Đây, mình đã hàn xong hai mặt. Theo mình ấy, thì cái máy hàn này hàn cũng rất là được nha mọi người. Chỉ tội một điều ấy, là dây hàn với dây mát nó hơi ngắn. Mình mang đi công trình thì hơi bất tiện. Còn mình hàn ở nhà ấy, thì mình thấy là ok luôn mọi người. Bây giờ mình sẽ xin chào các bạn nhé. Mọi người thấy hay thì like và đăng ký cho mình nhé. Hẹn gặp các bạn ở video tới. Xin chào và hẹn gặp lại.